Xin chào cả nhà, mình tên là Hoàn, mình đến từ Hà Nội. Minasan, konnichiwa. ベトナムのハノイから来ました。今日は茨城県の潮来という町に来ています。ここは湖や川に囲まれた水の町です。毎年6月になるとあやめ祭りをやっていますので見に来ました。では見に行きましょう。mọi người cùng đi xem mình thôi. Itako ở tỉnh Ibaraki và Sawara ở tỉnh Chiba đều rất gần biển, và nơi được bao quanh bởi một hồ lớn tên là Kasumigaura cùng một con sông dài tên là sông Tonegawa. Nó được gọi là Suigo, thành phố của nước. Ngày xưa, thuyền được dùng để chở người và hàng hóa, nên đường thủy cho tàu bè qua lại đã rất phát triển. Vào tháng 6 hàng năm, lễ hội Ayame được tổ chức, nên có rất đông du khách đến tham quan. Nổi bật với những bông hoa diên vĩ tuyệt đẹp và sự kiện tổ chức đám cưới bằng thuyền mang tên Yome Iri Bune. Rước dâu bằng thuyền là việc cô dâu đến nơi người chồng mình sẽ cưới. Việc rước dâu bằng thuyền cũng được tổ chức vào ban đêm. Đó là sự kiện rất là lãng mạn với những bông hoa diên vĩ và bầu không khí ban đêm tuyệt vời. Ohayou gozaimasu. 今日は佐原あやめパークにやってきました。これから遊覧船に乗ってみたいと思います。Tại công viên Sawara Ayame, bạn có thể đi thuyền qua sông Tonegawa và các tuyến đường thủy. Sông Tonegawa là một con sông lớn nên cảm giác đi bằng thuyền rất là tuyệt vời. Khi đi vào đường thủy từ sông Tonegawa, hãy đi qua bằng cổng xả nước. Đó là một cổng khá nhỏ nhưng rất thú vị. Có 12 cây cầu trong dòng sông này, tất cả thì đều được đặt tên. Ngày xưa mọi người thường đi học, đi làm, chở đồ và sử dụng thuyền cho mọi công việc trong cuộc sống. Xung quanh đây có rất nhiều cây xanh, cho bạn cảm giác như đang ở Việt Nam vậy. Sawara phát triển như một thành phố trên sông nước. Hiện nay, nó trở thành một địa điểm du lịch nổi tiếng với quang cảnh thời kỳ Edo. Ngoài ra còn có các quán cà phê và nhà hàng, nên đây là nơi đáng để đi dạo và ngắm cảnh. 水と緑が美しい水郷、潮来、佐原、皆さんぜひ来てみてください。